Cá ngủ ở đâu? Đêm hè lặng gió, ơi chú cá nhỏ, cá ngủ ở đâu? Con chó về nhà, chim bay về tổ, chuột nằm trong ổ, cóc nhảy về hang, sông nước lan tràn, xây sao được tổ? Ơi chú cá nhỏ, đêm hè lặng gió, cá ngủ ở đâu? Sau đây bé tự đọc lại bài thơ này nha. Sẽ đọc lại bài thơ này lần nữa nha bé. Cá ngủ ở đâu? Đêm hè lặng gió, ơi chú cá nhỏ, cá ngủ ở đâu? Con chó về nhà, chim bay về tổ, chuột nằm trong ổ, cóc nhảy về hang, sông nước lan tràn, xây sao được tổ? Ơi chú cá nhỏ, đêm hè lặng gió, cá ngủ ở đâu? Các cô thợ. Cô thợ dệt, dệt vải hoa. Cô thợ may, may thành áo. Mẹ cháu bảo, phải biết ơn, phải biết thương các cô thợ. Sau đây bé tự đọc lại.